Bác Hồ muôn năm sông mài trong con, trọn đời bác vì đàn vì dân gian nguy. Bác đã ra đi bốn ba nơi hải ngoại, xa bác hằng mong cho toàn dân được sống thanh bình. Bác dạy chúng con tiếp nối chẳng tiền bối vì dân tộc đấu tranh. Cùng bè bạn gần xa trên khắp toàn cầu, nhớ năm 45 trước muôn giữa ba đình bác đọc bản tuyên ngôn làm nức lòng các bậc tiền nhân.